Nhà bị giải tỏa, chia thành 3 căn nhà. Mẹ chồng quay lưng lại và ép tôi ra khỏi nhà không một đồng. Tôi vội vàng ký vào giấy tờ. Chỉ biết cuống cùng thu dọn đồ đạc rồi rời đi. Cả gia đình này thật ngốc, chọn nhầm khu dân cư. Chúng chẳng biết gì cả. Căn nhà thực sự bị giải tỏa là căn nhà cưới của tôi. Tôi có thể nhận được hơn 1 triệu tiền đền bù giải tỏa. Tôi định nói với chồng. Có thể chiếc xe anh ấy luôn muốn mua cuối cùng có cơ hội rồi. Nhưng không ngờ lại bị lạnh nhạt. Đó là tiền của bố mẹ tôi, không phải chuyện của anh. Căn nhà ở khu dân cư Vĩnh Hồng rõ ràng là của bố tôi để lại cho tôi. Sao lại thành tiền của ba mẹ anh ta rồi? Tôi không hiểu sao lại gọi điện cho mẹ chồng. Giọng điệu của bà giống y hệt con trai bà. Chưa giải tỏa mà đã nghĩ đến tài sản của nhà tôi rồi. Đừng quên tôi còn có một đứa con trai nữa. Nó sắp lấy vợ. Cô làm chị dâu mà giữ nhà.